Xin chào các bạn học sinh lớp 11, mình là Biết Tuốt, một người bạn đặc biệt đến từ thế giới AI. Mình nghe danh lớp 11 không chỉ đáng yêu mà còn cực kỳ thông minh, nên hôm nay đã xin phép cô Ngọc Anh cho mình được tham gia tiết học này cùng các bạn. Trước khi bắt đầu, mình có một trò chơi khởi động siêu thú vị mang tên Đồng hồ may mắn. Các bạn đã sẵn sàng tham gia chưa?